chào các bạn đã đến với kênh Móc Len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ giới thiệu cho các bạn một số mẫu hoa mới Liễu đã xấp xỉ đi nước Úc, cũng như là những cái mẫu hoa mà Liễu có xuất xỉ đi các nước châu Âu. Thì đây là một cái đơn hàng xỉ mình xuất đi Úc với số lượng là 2.000 chậu. Thì mình đã trưng bày cũng như là sắp xếp và có những cái hình ảnh video để kịp ghi lại trước khi mình xuất xỉ, để cho các bạn cùng nhìn ngắm lại những cái tác phẩm hoa len nghệ thuật của mình trong quá trình các cái thợ mình gia công từ khâu chi tiết nhất đến khâu hoàn thiện nhất. Và đây là hình ảnh của số lượng là 2.000 chậu hoa. Số lượng này bao gồm là chậu lớn và chậu nhỏ, sẽ có đủ tất cả các mặt hàng. Thì mỗi loại chậu mình xuất đi số lượng tối thiểu là 20 và số lượng nhiều nhất của mình đã là 300 chậu. Thì trên màn hình như các bạn đã thấy á, thì số lượng hoa chậu lớn rất là nhiều. Thì chậu lớn nó sẽ bao gồm những cái tông hoa như là hoa hướng dương nè, trước mặt bạn các bạn đang thấy đó là hoa hướng dương ha. Rồi thì mình sẽ kể chi tiết cũng như là tên của từng loại hoa để các bạn nhìn, các bạn tham khảo, và có thể là chúng ta sẽ có những cái quyết định mình sẽ nhập xỉ những cái mẫu nào bán chạy nhất để chúng ta có những cái lựa chọn và lên đơn cho nó phù hợp với cái shop của mình đang bán nha. Thì đầu tiên đây là những cái mẫu hoa mini nè. Mẫu hoa mini thì mình sẽ có rất nhiều mặt hàng, ví dụ như hoa hướng chuông, hoa hướng dương mặt cười, có 4 lá. Rồi còn về hoa lớn là mình sẽ có là hoa huệ núi. Trước mặt bạn đang là những mẫu hoa huệ núi mình mix khá là nhiều màu nè. Hoa mà xù xù gọi là hoa bồ công anh. Rồi hoa hồng tỉ muội, hoa hồng ghép cánh. Rồi kế đến nữa là hoa hồng ghép cánh mix màu và hoa hồng ghép cánh một màu. Ở hàng sau cùng các bạn đang thấy đó là hoa chuông hay còn gọi là hoa linh lan nha. Và hàng cuối cùng đó là hoa thủy tiên. Hoa thủy tiên phiên bản nhụy vàng cánh trắng các bạn ha. Rồi mình cùng nhìn ngắm lại một số mẫu hoa mình đã giới thiệu. Đây, hoa bồ công anh đang rung rinh trước gió. Đây là mẫu huệ núi, mình mix khá nhiều màu trên một chậu để chúng ta sẽ có tông đậm và tông nhạt. Thì các bạn thấy là huệ núi mình cũng mix rất là nhiều nhụy với nhau. Ví dụ như hoa vàng nhụy đỏ, hoặc là hoa vàng nhụy vàng, hoa tím nhụy tím, hoa đỏ nhụy đỏ, hoa xanh nhụy vàng đó. Rất là nhiều màu sắc để cho mình lựa chọn. Ví dụ như các bạn nhập một mẫu nhưng mà nó có nhiều màu, mình vẫn tính cho các bạn đó là giá sỉ nha. Rồi ví dụ như hoa hồng ghép cánh chẳng hạn, số lượng khách đặt là 50 chậu, nhưng mà mình có thể là chọn ví dụ như 5 chậu màu đỏ, 5 chậu màu vàng, 5 chậu màu tím chẳng hạn. Ví dụ như hoa linh lan cũng vậy đó, mình mix khá nhiều màu, miễn là số lượng cứ 50 chậu là chúng ta sẽ được hưởng cái mức chiết khấu là 5%, 10% tùy vào cái số lượng các bạn đặt nha. Ví dụ như hoa chuông mini này chẳng hạn, hoa hướng dương mặt cười. Rất là nhiều mẫu bên mình đang bán rất là chạy, và những cái mẫu này rất là thông dụng, ở tất cả các shop đều nhập xỉ những cái mẫu hoa này các bạn. Các bạn nhìn thấy trên màn hình của mình đó là cỏ 4 lá. Cỏ 4 lá của chúng ta có nở hoa rất là đẹp. Đây là hoa hồng tỉ muội mini. Kế đến là hoa sen. Hoa cỏ 4 lá của mình nở khá là nhiều nhụy luôn á, nhụy hồng, nhụy tím, nhụy xanh rất là nhiều đó. Thì các bạn sẽ tham khảo hết những cái mẫu này để chúng ta nhập xỉ, chúng ta bán cái số lượng lớn thì mình sẽ được cái mức chiết khấu cao các bạn nha. Đây, và trong cái đơn hàng này mình sẽ có một số mẫu mới theo yêu cầu của khách, thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn tham khảo nha. Ví dụ đây là mẫu hoa hồng tỉ muội mini, thì mình sẽ có mix rất là nhiều màu. Ví dụ như là hồng cam nè, hồng phấn, hồng đậm, màu xanh, màu tím, màu đỏ và màu trắng nữa. Hoa hồng tỉ muội thì mình có khá là nhiều màu, có rất nhiều cái tông màu nóng, có tông màu lạnh đó. Ví dụ như màu đỏ này nè, màu đỏ này là màu bán chạy nhất, và khách của mình lên đơn mỗi một màu đỏ không là đã 50 chậu rồi, chưa tính đến các cái tông màu khác đó. Riêng hoa hồng tỉ muội của mình là đã 400 chậu trong cái đơn này. Số lượng khá là lớn các bạn.
Màu xanh thiên thanh này cũng rất là đẹp. Nhìn nó mát mắt lắm các bạn. Khi lên chậu nhìn cũng cưng lắm. Cho nên là mỗi màu là khách của mình order 50 chậu. Màu vàng nhìn thế thôi nhưng mà bán rất chạy các bạn nha. Đặc biệt là khách nước Úc. Nước Úc mình bán cũng khá chạy màu vàng. Những cái tông màu mà mình đã mix lên á, nhìn rất là cưng, rất là đẹp. Và đây là màu tím thủy chung nè các bạn. Rồi kế đến mình sẽ giới thiệu cho các bạn một mẫu hoa sen mini. Hoa sen mini bên mình là mình thiết kế theo dạng như là có búp này, có đài này, có gương sen, có bông sen. Nó lạ ở chỗ là trên một chậu mini mà mình mix đầy đủ cả búp, cả nhụy, cả lá, cả bông và cả cái gương sen nữa. Đây là hoa sen đỏ. Lần đầu tiên các bạn thấy hoa sen đỏ phải không? Tại vì hoa sen này khách mình thích màu đỏ cho nên mà mix màu đỏ cho khách á. Rồi đây là hoa chuông mini. Hoa chuông mini mình thiết kế theo phiên bản là 3 hoa trên cùng một chậu. Các bạn cũng thấy đó, có rất nhiều màu các bạn. Vàng, trắng, đỏ, xanh, tím, hồng. Chị khách của mình này chọn rất là nhiều màu cho nên là các bạn thấy đơn hàng khá là nhiều màu sắc ha. Rồi cũng một phiên bản hoa hồng tỉ mùi nhưng mà mình thiết kế theo chậu lớn các bạn. Đây, phiên bản chậu lớn thì sẽ có 4 hoa, 2 nụ và 14 chiếc lá. Nó sẽ có cái độ phong tự nhiên của chậu hoa. Trên một cái chậu hoa thì mình sẽ mix rất nhiều lá để cho nó tạo cảm giác như là chậu hoa tự nhiên á. Hoa nhiều mà rong cũng nhiều nữa. Thì khách mình bán chạy nhất là màu đỏ và cái đến là màu vàng. Các bạn đừng nói là màu vàng bán chậm nha. Đặc biệt là khách bên Úc của mình bán rất chạy màu vàng các bạn. Đó, đúng là cái tông vàng mà mình đang giới thiệu cho các bạn đó. Không hiểu sao là khách order màu vàng rất là nhiều mà bán cũng rất là chạy nha. Đây tông xanh, đó, xanh ngọc, xanh thiên thanh cũng chạy lắm các bạn. Cứ order có mỗi màu là 50 chậu như vậy, bán rất là được các bạn ạ. Rồi, kế đến đó là một mẫu cọ 4 lá may mắn. Các bạn thấy ha, trên chậu này mình sẽ mix theo một chùm cỏ 4 lá, 2 chùm cỏ 3 lá, 2 cái bông nở và 2 cái bông búp. Đó, các bạn sẽ thấy đây là mình mix theo bông nhụy vàng, bông vàng nha. Rồi, tiếp đến mình sẽ mix theo tông nhụy hồng, bông hồng. Đó, chỉ có 60.000 một chậu thôi là các bạn có thể order vài trăm chậu. Các bạn bán ra số lượng rất là lớn. Bán cái mẫu này rất là chạy các bạn. Nhìn nó đơn giản và thôi nhưng mà cái ý nghĩa của chậu cọ 4 lá này nó mang lại cái sự gọi là may mắn tràn đầy đối với những ai mà sở hữu cái chậu hoa này. Cho nên là khách sĩ của mình luôn chọn số lượng đặt cái mẫu này rất lớn. Và các bạn để ý thấy nè, cọ 4 lá có màu đỏ nữa ha. Đó, cái chị khách của mình này công nhận rất là hay. Khi chị ấy lên đơn, chị ấy mix rất là nhiều màu và mình thích cái sự mix màu của chị ấy. Đây là mình làm toàn theo đơn đặt hàng của chị ấy không á. Cọ 4 lá, chị ấy yêu cầu của mình là mix tất cả các tông màu. Và đây là tông màu tím. Tiếp tục tới tông màu xanh ngọc. Đó, nhìn lại thôi chứ khi lên chậu các bạn thấy không? Cọ 4 lá màu xanh tươi mix với nhụy màu vàng và cái bông màu xanh ngọc. Tự nhiên thấy cái chậu nó nhìn nó mát lên liền, rất là đẹp ha các bạn, nhìn cưng ghê luôn á. Rồi một mẫu nữa mình sẽ giới thiệu cho các bạn đó là hoa thủy tiên. Hoa thủy tiên này mình đã hướng dẫn trên kênh và mình cũng xuất hiện khá là nhiều. Và mình giới thiệu cho các bạn cái mẫu này tại vì trong video các video trước á, mình chưa có giới thiệu cái mẫu thủy tiên. Thủy tiên bên mình sẽ mix là 3 bông lớn và lá nó nằm ở dưới gốc. Đó, chỉ đơn giản thôi. Chậu này là hơn 100k chút xíu là các bạn sở hữu được một cái chậu hoa thủy tiên rồi. Thủy tiên thì nó sẽ nở vào mùa hè cho nên là đa số khách của mình bán rất là chạy các bạn. Rồi, và một cái mẫu nữa mình mix theo cái sự là ngẫu nhiên thôi mà được khách sĩ của mình ủng hộ rất là nhiều. Đó là mẫu hoa bồ công anh. Các bạn thấy cái mẫu bồ công anh này nó mong manh trước gió ghê không? Đưa ra gió một cái là nó lướt thớt la tha trước gió, nó nhẹ lắm. Bông hoa này nhìn nó theo kiểu là nó mong manh thật sự luôn các bạn. Đó, bắt các bạn nhìn chậu trắng các bạn thấy rất là cưng. Và chị khách sĩ của mình cũng yêu cầu mix khá là nhiều màu cho chị nha. Xanh, hồng, tím. Các bạn thấy ha, cũng màu sắc rất là cưng. Nhìn cái hoa nó đơn giản thôi nhưng mà nó cũng chứa đựng nhiều màu sắc khi
các bạn nào mà thích hoa bột con Anh thì các bạn nhìn thấy cái chậu hoa này các bạn ưng liền và sẽ có nhu cầu mua liền luôn. Đó là như vậy đó các bạn. Rồi, đây là quy trình đóng gói của shop mình nha. Mỗi loại hoa mình sẽ đóng gói trong một thùng, hoặc là nếu số lượng ít thì mình sẽ đóng một thùng là 2 loại hoa. Cái thùng của mình có quy cách là 15 kg trên một thùng. Cho nên là mình đóng số lượng rất là nhiều, và trên mỗi thùng mình sẽ có ghi số lượng chi tiết cho từng thùng, và sẽ gửi kèm cái list danh sách đơn hàng để khi qua nhà vận chuyển họ sẽ kiểm tra và đối chiếu số lượng cũng như là hình ảnh và video đính kèm trong quá trình đóng gói để cho các bạn cùng đối chiếu với nhà vận chuyển ha. Rồi sau đây là mình khoe cái thành phẩm mình đã đóng gói xong và chuẩn bị ship qua nhà vận chuyển để bay sang Úc thôi. Rồi video đến đây đã hết. Xin chào các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.